Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Rất vui được gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi trong bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chi tiết sau. Campuchia ghi nhận ca tử vong thứ 3 do cúm gia cầm. Campuchia vừa ghi nhận ca tử vong thứ 3 do mắc cúm gia cầm AH5N1 trong năm nay. Bệnh nhân là một bé gái 2 tuổi sống tại làng Tramlot, tỉnh Breivik. Thông báo vào tối ngày 9 tháng 10 của Bộ Y tế Campuchia cho biết trường hợp trên đã được Viện Y tế Công cộng Quốc gia xác nhận dương tính với virus cúm gia cầm H5N1 trước đó cùng ngày. Đây là ca tử vong thứ 3 ở người trong năm nay do virus cúm gia cầm H5N1 và cũng là trường hợp thứ 59 nhiễm loại virus này tại Campuchia kể từ năm 2005, trong đó có 40 bệnh nhân tử vong. Giới chức Campuchia dự báo sẽ tiếp tục có những ca mắc cúm AH5N1 ở người do virus cúm có khả năng phát triển nhanh chóng. AH5N1 là một loại virus cúm gây ra bệnh hô hấp nghiêm trọng, có khả năng lây nhiễm cao ở các loài chim, nên được gọi là cúm gia cầm. Các trường hợp cúm gia cầm H5N1 ở người thỉnh thoảng xảy ra, nhưng rất khó lây truyền từ người sang người. Do đó, nguy cơ hiện tại đối với cộng đồng do virus cúm AH5N1 vẫn ở mức thấp. Tuy nhiên, giới chức Campuchia dự đoán sẽ tiếp tục có những ca mắc bệnh ở người do virus cúm có khả năng phát triển nhanh chóng và sự lây lan trên toàn cầu. Việc tiếp tục giám sát toàn diện loại virus này ở các loài chim hoang dã, gia cầm, động vật có vú và con người trên toàn thế giới có ý nghĩa quan trọng để xác định nguy cơ về sức khỏe cộng đồng. Thưa quý vị và bà con, giá cá tăng kỷ lục sau nhiều năm trầm lắng, người nuôi phấn khởi. Sau nhiều năm trầm lắng, giá cá mấy tháng nay ở Hà Nội tăng lên trung bình mỗi kg khoảng 10 đến 15.000 đồng, người nuôi phấn khởi với lãi khá. Người nuôi cho biết, mấy năm trước, nhiều người đổ xô vào làm ao khiến giá cá thịt rơi xuống rất thấp, chỉ xung quanh 41.000 đến 42.000 đồng một kg, với biểu 3 đến 3,5 kg trên một con, 48.000 đồng trên một kg, với biểu 3,8 đến 4,5 kg trên một con. Từ đầu năm nay, nhiều nhà bỏ ao, cung ít, cầu nhiều, giá cá lên khá nhanh, hiện ở mức 53.000 đồng trên một kg, với biểu từ 3 đến 3,5 kg trên con, 55.000 đồng trên 1 kg, với biểu 3,8 đến 4,5 kg trên con, còn lớn hơn nữa thì đạt 57 đến 58.000 đồng trên 1 kg. Đây được cho là mức giá kỷ lục sau nhiều năm liền giá cá trầm lắng. Tuy giá cá cũng tăng lên khoảng 100 đến 150 đồng trên một bao so với 2 năm trước, nhưng sau khi trừ các khoản đầu tư, mỗi kg cá bán ra, người nuôi lãi được khoảng 20.000 đồng trên 1 kg. Một điều đáng tiếc là giá cá hiện nay chỉ theo trọng lượng chứ không theo chất lượng. Tiểu thương ở chợ Phúc La, quận Hà Đông cho biết, mấy tháng nay giá cá tăng vọt, nhất là các loại to. Chấm nuôi ao bán 70.000 đồng trên 1 kg, chấm nuôi lồng ở lòng hồ Hòa Bình bán 80.000 đồng trên 1 kg, chép nuôi ao bán 65.000 đồng trên 1 kg, chép nuôi lồng bán 100.000 đồng trên 1 kg, rô phi nuôi ao bán 50.000 đồng trên 1 kg, rô phi nuôi lồng bán 60 đến 65.000 đồng trên 1 kg. Giá cao nhưng mức tiêu thụ lại chậm hơn trước. Tin tiếp theo, dịch bệnh, giá thấp, hộ chăn nuôi ngại tái đàn heo cung ứng Tết. Hiện đang là thời điểm người chăn nuôi heo tái đàn để chuẩn bị phục vụ dịp Tết sắp đến. Tuy nhiên, hiện nay dịch tả heo châu Phi bùng phát, giá heo hơi lao dốc khiến người nuôi e ngại. Đồng Nai được mệnh danh là thủ phủ chăn nuôi heo cả nước, với gần 2,5 triệu con từ 3.000 trang trại và nông hộ. Hiện nay, nhiều bà con quyết định tạm dừng chăn nuôi, khiến số lượng heo giảm 8,22% so với cùng kỳ năm 2022. Đặc biệt, huyện Thống Nhất có khoảng 1.000 trại heo nuôi gia công phải đóng cửa, chỉ còn 7 trang trại đang giữ đàn heo. Tình trạng tương tự diễn ra đối với các cơ sở chăn nuôi heo nhỏ lẻ tại Tây Ninh. Theo Chi cục Thú y tỉnh Đồng Nai, đàn heo giảm do giá thức ăn chăn nuôi cao, giá heo ở mức dưới giá thành sản xuất. Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp không có đơn hàng phải tạm ngừng sản xuất hoặc thu hẹp quy mô sản xuất, đóng cửa các bếp ăn tập thể, lên tiêu thụ thịt heo chậm. Dịch tả heo châu Phi đang quay trở lại, do vậy người chăn nuôi cũng cân nhắc trong việc tái đàn. Trong khi đó, có một số huyện có số lượng chăn nuôi heo lớn như Thống Nhất, Xuân Lộc tiến hành rà soát các khu vực chăn nuôi, kiên quyết di rời các hộ, trang trại chăn nuôi dẫn đến tổng đàn giảm. Theo Cục Chăn nuôi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thời gian để sản xuất một lứa heo ở nước ta cần khoảng 5 đến 6 tháng, nhanh nhất cũng cần 4 tháng. Nhằm đảm bảo thực phẩm thịt cho thị trường Tết Nguyên đán, ngay từ bây giờ, các địa phương cần phải hướng dẫn nông dân, các chủ trại tái đàn heo. Tuy nhiên, theo các chủ trại, khó khăn hiện nay là giá heo đang ở mức thấp, trong khi dịch bệnh có nguy cơ tái phát ở nhiều địa phương, khiến nông dân ngại tái đàn vì lo mầm bệnh lây lan.
Một số nơi phải bán tháo heo, bị thương lái tranh thủ ép giá, càng khiến giá heo có nguy cơ giảm thêm. Những ngày gần đây, giá heo hơi tại ba miền Bắc, Trung, Nam đều giảm khá mạnh, khoảng 2.000 đến 3.000 đồng trên 1 kg so với vài ngày. Hiện mức giá trung bình của cả nước còn khoảng 51 đến 52.000 đồng trên 1 kg, mức thấp nhất ở nhiều nơi là 48 đến 49.000 đồng trên 1 kg. Hoa hậu vịt Lạng Sơn bán đấu giá được 35 triệu đồng. Huyện Tràng Định, Lạng Sơn vừa tổ chức cuộc thi Hoa hậu vịt đầu xanh lần thứ nhất, thu hút nhiều xã tham gia. Hoa hậu vịt sau đó được bán đấu giá 35 triệu đồng. Thông tin từ Ủy ban Nhân dân thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, Lạng Sơn ngày 11 tháng 10 cho biết vừa tổ chức cuộc thi Hoa hậu vịt đầu xanh với tổng giải thưởng 51 triệu đồng. Cụ thể, cuộc thi Hoa hậu vịt nằm trong chương trình quảng bá tinh hoa vịt quay Thất Khê, các món ẩm thực và sản phẩm đặc sản của địa phương nhân kỷ niệm 73 năm ngày giải phóng Thất Khê, mùng 10 tháng 10 năm 1950, mùng 10 tháng 10 năm 2023. Cuộc thi thu hút sự tham gia của 21 xã, thị trấn trên địa bàn huyện Tràng Định nhằm giới thiệu, duy trì thương hiệu vịt đầu xanh, tôn vinh người chăn nuôi vịt của địa phương. Những con vịt phải đạt tiêu chuẩn như cân nặng trên 3 kg, nuôi trên 6 tháng, đầu xanh, lông mượt, màu lông óng, đều đẹp mới được dự thi. Kết thúc cuộc thi, Hoa hậu vịt thuộc về vịt đến từ xã Chí Minh, Á hậu 1 thuộc về xã Đội Cấn và Á hậu 2 thuộc về vịt của đội chủ nhà thị trấn Thất Khê. Tổng trị giá trao cho 3 giải là 51 triệu đồng. Toàn bộ số tiền trên sẽ được sử dụng để thực hiện công tác an sinh xã hội. Ngay sau cuộc thi, Hoa hậu vịt đã được đưa ra bán đấu giá. Một người địa phương trả 35 triệu đồng để sở hữu cô vịt này. Khởi động hội thi Hoa hậu bò sữa Mộc Châu. Sau thời gian bị gián đoạn do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, hội thi Hoa hậu bò sữa sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 10 trên cao nguyên Mộc Châu. Hội thi năm 2023 là năm thứ 17 công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu Milk tổ chức. Thời điểm này, những con bò đẹp đang được các hộ chăn nuôi chăm chút, gấp rút tập luyện để quyết tâm giành vương miện cao nhất tại hội thi. Để những cô bò sữa làm quen với cuộc thi diễn ra, các chủ hộ đều phải dành thời gian để luyện tập rất kỳ công. Các cô bò được chăm sóc với chế độ đặc biệt, được ăn thức ăn giàu dinh dưỡng, tắm rửa, trải chuốt bộ lông sạch sẽ, được nghe nhạc và massage bằng máy. Tại vòng chung kết của hội thi Hoa hậu bò sữa năm nay, dự kiến có 86 cô bò được chọn lựa kỹ càng đến từ 10 đơn vị chăn nuôi và trung tâm giống thuộc Mộc Châu Milk. Các cô bò sẽ tham gia tranh giải ở các hạng mục bò vắt sữa, bò cạn sữa, bò hậu bị, bê cai sữa và bê ăn sữa. Tổng giải thưởng lên tới hơn 600 triệu đồng. Điểm mới của hội thi năm nay sẽ diễn ra phiên đấu giá bò sữa, giúp người nông dân có thể thu về lợi nhuận tốt hơn từ việc bán bò sữa cho những người có nhu cầu trong và ngoài tỉnh. Bên cạnh đó, hội thi còn tổ chức triển lãm các loại máy tân tiến nhất, mời chuyên gia chăn nuôi tới chia sẻ kinh nghiệm để giúp người nông dân có cơ hội tiếp cận với tiến bộ kỹ thuật, công nghệ chăn nuôi tiên tiến. Hội thi Hoa hậu bò sữa đã trở thành sự kiện đặc biệt trên cao nguyên Mộc Châu, được người chăn nuôi và du khách đón chờ. Đây không chỉ là nơi tôn vinh, khuyến khích người chăn nuôi, mà còn là nơi giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, tạo môi trường cho những người sản xuất có cơ hội tiếp cận công nghệ chăn nuôi tiên tiến, góp phần phát triển ngành chăn nuôi bò sữa một cách bền vững. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và bà con chăn nuôi đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và bà con chăn nuôi ở bản tin số tiếp theo.